Áo đẹp có thể mua, đầu đẹp có thể cắt. Tuy nhiên, tình bạn đẹp đẽ của chúng Im ngay! Chúng mày bảo tao phèn đúng không? Đúng, tao phèn thật. Tao chỉ mặc áo cà sa, quần bó rách gối, đeo tổ ong. Nhưng mà cái tư cách của tao hơn chúng mày rất là nhiều, được chưa? Alo! Gọi cột!